Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Liên quan đến vụ sát hại vợ, phi tang thi thể dưới giếng hoang, Công an tỉnh Yên Bái đã tiến hành khởi tố vụ án, ra lệnh bắt tạm giam người chồng. Nạn nhân là chị Phạm Thị Hát, 30 tuổi, quê ở Lai Châu. Nguồn tin trên báo Giao thông, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Huy, sinh năm 1985, trú xã Hưng Thịnh, chồng chị Hát. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Về hành vi giết người, theo điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định, ngày 26 tháng 2, sau khi đón vợ từ Lai Châu về nhà ở xã Hưng Thịnh, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái, Huy ra tay sát hại vợ do nghi ngờ vợ ngoại tình trong thời gian đi làm thuê ở Trung Quốc. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Huy sử dụng hung khí là sợi dây ở bộ áo của đối tượng. Hắn đã dùng sợi dây này siết cổ vợ đến chết rồi quấn chăn, đặt thi thể vợ xuống giếng nước bỏ hoang sau nhà chị gái nhằm che giấu hành vi phạm tội của mình. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khu vực phát hiện thi thể nạn nhân ở giếng hoang. Thông tin trên báo Vietnamnet giữa Huy và chị Hát. Đã có một con. Trước khi xảy ra chuyện, chị Hát bỏ về nhà mẹ đẻ ở tỉnh Lai Châu. Sau đó chị trở về nhà để giải quyết việc giữa hai người. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Hơn 2 tháng chị Hát về nhà, người thân của chị không liên lạc được. Ngày 19 tháng 4, mẹ chị Hát. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Từ Lai Châu về nhà con gái ở thôn Yên Bình, xã Hưng Thịnh, huyện Trấn Yên, Yên Bái, tìm con. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tại đây, người con rể nói với bà vợ bỏ đi đâu không rõ. Thông tin trên báo Giao thông, mẹ đẻ chị Hát. Nhiều lần mơ thấy con gái báo mộng khóc ở một giếng hoang. Tiến hành tìm kiếm khắp các giếng không thấy, sau đó có người chỉ đến cái giếng bị lấp gần 2 tháng, bà khẳng định con mình dưới đó. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bà gọi chính quyền và công an đến, khi máy xúc đào lên thì phát hiện xác con gái bị quấn chăn, đang trong quá trình phân hủy. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sáng ngày 20 tháng 4, thi thể chị Hát đã được cơ quan chức năng bàn giao cho gia đình lo hậu sự. Vụ án vẫn đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra, làm rõ. Theo một miên, tổng hợp, người đưa tin, giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel.